Vụ án chưa khép lại. Theo những gì được lan truyền, vụ việc xảy ra tại Dương Quang Thượng Đông, quận Triều Dương, Bắc Kinh. Sau đó nhiều lời đồn xuất hiện quanh hiện trường, quanh những người có mặt, quanh việc vì sao thông tin không được công khai rõ ràng. Một số cái tên bắt đầu bị nhắc đến: Thái Kỳ, Tập Viễn Bình, Vương Tiểu Hồng, Vương Trung Lỗi. Mỗi cái tên thuộc về một tầng khác nhau. Có người nằm trong giới quyền lực, có người được cho là liên quan đến hệ thống an ninh, có người thuộc giới giải trí và doanh nghiệp điện ảnh. Nhưng điểm chung là gì? Tất cả đều bị cộng đồng mạng đặt vào cùng một bản đồ nghi vấn. Vì sao một cái chết của một nghệ sĩ lại kéo theo nhiều cái tên quyền lực đến vậy? Và vì sao, sau cái chết ấy, từng lớp người được nhắc đến lại lần lượt xuất hiện những biến động khó bỏ qua? Những cái tên và chuỗi biến động. Thái Kỳ, dấu hiệu bất thường trên truyền thông. Một trong những cái tên được nhắc đến nhiều nhất là Thái Kỳ. Đầu tháng 2 năm 2026, nền tảng Tiểu Hồng Thư xuất hiện hiện tượng bất thường. Khi tìm kiếm tên Thái Kỳ, kết quả trả về gần như trống rỗng, trong khi các nhân vật cấp cao khác vẫn hiển thị bình thường. Trong một hệ thống kiểm duyệt chặt chẽ, việc một cái tên bị xóa khỏi kết quả tìm kiếm không phải chuyện ngẫu nhiên. Nó thường được xem là bước dọn đường dư luận, một dấu hiệu từng xuất hiện trước các vụ điều tra nội bộ. Không có xác nhận chính thức, không có giải thích từ nền tảng, chỉ có một khoảng trống đúng lúc. Song song với đó, những người được cho là thuộc phe Phúc Kiến liên quan đến Thái Kỳ lần lượt gặp vấn đề. Một số bị điều tra, một số mất vị trí. Những mối liên kết bị cắt dần, giống như một hệ thống đang bị tháo rời từ bên trong. Tập Viễn Bình, mạng lưới không chính thức. Cái tên tiếp theo xuất hiện trong các nghi vấn là Tập Viễn Bình. Không giữ chức vụ công khai nổi bật, nhưng lại được cho là có ảnh hưởng trong một số lĩnh vực. Rằng ông được xem như một người điều phối phía sau trong mạng lưới lợi ích tại Bắc Kinh, đặc biệt là giới giải trí. Đây là một nhận định, không phải kết luận chính thức. Nhưng điều đáng chú ý không nằm ở lời nói, mà nằm ở những gì xảy ra sau đó. Tháng 11 năm 2025, một quan chức cấp cao tại Tây An bị bắt giữ, tên là Phương Hồng Vệ. Sau đó, các nguồn tin tiếp tục nhắc đến một cái tên khác, Cảnh Tuấn Hải. Cả hai đều được cho là có liên hệ trong một chuỗi lợi ích tại Thiểm Tây. Và trong chuỗi đó, tên của Tập Viễn Bình xuất hiện trong các suy đoán. Một chi tiết đáng chú ý khác, có thông tin cho rằng dòng tiền được chia theo tỷ lệ 6-22. Không có tài liệu chính thức xác nhận, nhưng con số này liên tục được nhắc lại trong các nguồn không chính thức. Vương Tiểu Hồng, hệ thống an ninh và những khoảng trống. Nếu hai cái tên trước thuộc về tầng quyền lực, thì Vương Tiểu Hồng đại diện cho hệ thống thực thi. Ông là người đứng đầu hệ thống công an. Một số nhân vật cấp dưới liên quan đến Bắc Kinh đã gặp biến cố. Một trường hợp đáng chú ý: Đồng Di Quân, Phó Giám đốc Công an Bắc Kinh. Ông qua đời đột ngột trong khi đang làm việc. Thông tin được công bố sau một khoảng thời gian trì hoãn. Không có giải thích chi tiết, chỉ có một thông báo ngắn. Ngoài ra, một số quan chức khác trong hệ thống cũng lần lượt bị thay thế. Một số bị miễn nhiệm, một số biến mất khỏi vị trí cũ. Cùng thời điểm, có thông tin rằng Vương Tiểu Hồng từng không xuất hiện trong một khoảng thời gian đáng chú ý, sau đó quay lại, nhưng với mức độ xuất hiện thấp hơn bình thường. Không có tuyên bố chính thức, không có lời giải thích, chỉ có những thay đổi không được nhắc đến. Vương Trung Lỗi, một hồ sơ khác bị đào lại. Khác với ba cái tên trước, Vương Trung Lỗi thuộc về giới giải trí. Ông là người đứng sau Hoa Nghị huynh đệ, một trong những công ty điện ảnh lớn nhất Trung Quốc. Tên của ông không gắn trực tiếp với Vu Mông Lung, nhưng lại xuất hiện thông qua một vụ việc khác. Năm 2017, một nữ diễn viên tên Nhậm Kiều được phát hiện tử vong. Hiện trường là một bãi cỏ dưới khách sạn. Tình trạng cơ thể không có quần áo. Kết luận chính thức nói rằng tai nạn do say rượu và ngã. Nhưng hai điểm khiến cộng đồng nghi ngờ. Thứ nhất, bạn bè cho rằng cô không có dấu hiệu tự sát. Thứ hai, tư thế cơ thể không giống phản xạ khi còn sống. Không có kết luận khác được đưa ra. Nhưng vụ việc này bị đào lại sau cái chết của Vu Mông Lung. Và từ đó, tên của Vương Trung Lỗi tiếp tục bị đặt vào vòng nghi vấn. Một pattern đang hình thành. Nếu nhìn từng sự kiện riêng lẻ, chúng có thể không liên quan. Một quan chức bị điều tra,
một người chết bất ngờ, một doanh nhân gặp khủng hoảng. Tất cả đều có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Nhưng khi đặt chúng trên cùng một dòng thời gian, sau một sự kiện duy nhất, vô mong lung, một chuỗi sự việc lặp lại theo cách có vẻ không ngẫu nhiên bắt đầu xuất hiện. Không rõ ràng, không có bằng chứng trực tiếp, nhưng đủ để khiến người ta không thể bỏ qua. 3 giả thuyết trước khoảnh khắc im lặng. Đặt tất cả những gì vừa xuất hiện lên cùng một mặt bàn. Một cái chết chưa được giải thích đầy đủ. Một danh sách những cái tên được nhắc đến sau đó. Một chuỗi biến động xảy ra trong thời gian ngắn. Nếu nhìn riêng lẻ, mỗi sự kiện đều có thể tự đứng vững. Nhưng khi ghép lại, chúng tạo ra một câu hỏi không thể tránh. Đây là trùng hợp, hay là một cấu trúc đang vận hành? Giả thuyết thứ nhất chỉ là trùng hợp. Đây là cách giải thích đơn giản nhất. Trong một hệ thống lớn, việc quan chức bị điều tra, doanh nghiệp gặp khủng hoảng, hay cá nhân biến mất khỏi truyền thông, không phải điều hiếm gặp. Những biến động đó luôn tồn tại. Chúng diễn ra mỗi ngày, ở nhiều cấp độ. Khi một sự kiện gây chú ý xảy ra, con người có xu hướng nhìn lại quá khứ và kết nối mọi thứ với sự kiện đó. Hiệu ứng này có tên hiệu ứng liên kết sau sự kiện. Nó khiến những điều không liên quan trở nên giống như có liên quan. Theo giả thuyết này, danh sách những cái tên kia không phải là một mạng lưới, chỉ là những mảnh ghép ngẫu nhiên được đặt cạnh nhau. Giả thuyết thứ hai, hiệu ứng truyền thông. Giả thuyết thứ hai không nói về sự thật. Nó nói về cách sự thật bị nhìn thấy. Trong thời đại mạng xã hội, một thông tin chưa kiểm chứng có thể lan nhanh hơn một kết luận chính thức. Một cái tên bị nhắc đến đủ nhiều lần sẽ tự động trở thành nghi phạm trong mắt công chúng. Một sự kiện bị lặp lại đủ lâu sẽ được xem như bằng chứng. Trong nội dung gốc, nhiều chi tiết được đưa ra dưới dạng có người nói, có nguồn tin cho biết, cộng đồng nghi ngờ. Những câu này không khẳng định điều gì, nhưng khi được lặp lại liên tục, chúng tạo ra cảm giác chắc chắn. Theo giả thuyết này, chuỗi biến động không phải là bằng chứng, mà là kết quả của việc các thông tin chưa kiểm chứng được ghép lại với nhau. Một câu chuyện được tạo ra không phải từ dữ kiện, mà từ sự lặp lại. Giả thuyết thứ ba, một mạng lưới không hiển thị. Đây là giả thuyết khiến nhiều người chú ý nhất. Không phải vì nó chắc chắn, mà vì nó hợp lý theo cảm nhận. Một nghệ sĩ trẻ, một cái chết bất thường, một hiện trường có nhiều nghi vấn. Và sau đó, những cái tên có liên quan lần lượt gặp biến cố. Trong bất kỳ hệ thống nào, cũng tồn tại những cấu trúc không chính thức, những mối quan hệ không được công bố, những lợi ích không xuất hiện trên giấy tờ. Nếu tồn tại một mạng lưới như vậy, thì việc một sự kiện lớn xảy ra có thể kéo theo phản ứng dây chuyền. Không cần công bố, không cần xác nhận, chỉ cần thay đổi. Nhưng vấn đề là không có bằng chứng trực tiếp, không có tài liệu, không có xác nhận chính thức, chỉ có sự trùng khớp về thời điểm. Khoảnh khắc im lặng. 3 giả thuyết, 3 cách nhìn. Không giả thuyết nào đủ mạnh để kết luận, nhưng cũng không giả thuyết nào có thể bị loại bỏ hoàn toàn. Và chính khoảng giữa đó là nơi câu chuyện trở nên nguy hiểm nhất. Bởi vì khi sự thật không được nói ra, mọi khả năng đều có thể tồn tại. Và khi mọi khả năng cùng tồn tại, người ta bắt đầu tự xây dựng câu trả lời cho riêng mình. Câu hỏi không còn là điều gì đã xảy ra, mà là tại sao đến bây giờ vẫn không có một lời giải thích rõ ràng nào đủ sức thuyết phục. Nếu bạn muốn theo dõi thêm những hồ sơ như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch. Và nếu bạn có góc nhìn riêng về vụ việc này, hãy để lại bình luận. Bởi vì trong những hồ sơ chưa có kết luận, mỗi góc nhìn đều có thể là một mảnh ghép còn thiếu. Hồ sơ này đến đây tạm khép lại.